Nếu bạn đã từng tìm hiểu về lập mục tiêu cho cá nhân hay là cho công ty tổ chức, chắc chắn bạn đã nghe thấy phương pháp SMART hay là SMART Goal. Nhưng bạn đã biết về phương pháp HEART hay HEART Goals chưa? Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hai phương pháp lập kế hoạch theo SMART và theo phương pháp HEART, và mình sẽ phân tích trường hợp nào thì phù hợp với phương pháp nào và tại sao mình nên biết đến cả hai, với khía cạnh là một người nhân viên hay là với khía cạnh là một người quản lý, để có thể thúc đẩy bản thân cũng như là đội nhóm của mình làm tốt hơn. Để cho các bạn có thể hình dung và theo dõi dễ hơn thì mình đã tạo hẳn một cái template trên Notion, trong đó mình phân tích sự khác biệt giữa SMART Goal và HEART Goal, và sau đó là phần để cho các bạn có thể thêm vào mục tiêu của chính mình. Template bằng tiếng Anh nhưng bạn yên tâm, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn bằng tiếng Việt. Nếu các bạn đã có Notion thì chỉ cần ấn duplicate để copy cái template này vào Notion của bạn. Nếu các bạn chưa có tài khoản Notion thì mình sẽ để đường link phía dưới cho các bạn đăng ký miễn phí. Còn nếu như các bạn không muốn sử dụng máy tính thì cũng có thể theo dõi template này để tự tạo ra cái phương pháp phù hợp nhất cho bạn. Đầu tiên mình sẽ nói về phương pháp SMART, vì mình nghĩ rằng rất nhiều người đã biết đến phương pháp này rồi. Thì chữ S có nghĩa là specific, chi tiết, cụ thể. Khi bạn tạo một mục tiêu ở đấy thì tốt hơn cả là mình làm nó cụ thể hóa nhất có thể. Chẳng hạn như là gần đây mình mới đọc một cuốn sách thì tác giả có lời khuyên rằng là thay vì đặt mục tiêu là tôi muốn giảm cân chung chung, không có nội dung cụ thể, thì hãy đặt một cách chi tiết rằng là tôi muốn mình đứng trên cân và con số 50kg nhìn lại mình. Tức là cụ thể là cái thời điểm mình cân trọng lượng của mình thì mình nhìn thấy 50kg, thì nó rất là rõ ràng và nó chi tiết. Chữ M là measurable, tức là có thể đo lường được. Chẳng hạn mình có con số là 50kg chẳng hạn, thì mình nên có một cái cách nào đấy để mình biết rằng là mình đã đạt được mục tiêu này, hoặc là mình chưa đạt mục tiêu này thì mình đạt được khoảng bao nhiêu % rồi, mình đã tiệm cận đến mục tiêu của mình đến đâu rồi. A là achievable, có nghĩa là mình có thể đạt được. Mình không nên đặt những cái mục tiêu mà quá xa vời ấy. Nếu mà mình có một cái mục tiêu nào quá xa trong tương lai thì mình có thể chẻ nhỏ nó lại để những cái mục tiêu ngắn hạn ấy nó tiệm cận giúp mình đến cái mục tiêu dài hạn. Thì mình có một cái video khác với một cái template khác về cái chủ đề đặt mục tiêu dài hạn và ngắn hạn này. Tiếp theo là R, realistic hay là relevant, thì mình đọc khá nhiều tài liệu. Có tài liệu thì nói là realistic, tức là có tính thực tế. Chẳng hạn như là cái mục tiêu đấy nó phải sát vào cái thực tế trong cái khoảng thời gian mà mình mong muốn. Chẳng hạn trở lại cái ví dụ mà mình muốn giảm cân, và khi đứng lên bàn cân thì con số 50kg nhìn lại mình ấy, thì cái con số mà bạn muốn giảm để đến 50 là bao nhiêu? Chẳng hạn như là bạn đang ở 52kg mà muốn thành 50 thì ok, với cái thời gian ví dụ như là 3 tháng chẳng hạn thì mình có thể đạt được cái mục tiêu của mình. Thế nhưng mà nếu mà 3 ngày thì chắc chắn là không được, nó không realistic, nó không thực tế. Thì đấy là nếu bạn muốn sử dụng theo cái hướng thực tế. Còn nếu mà bạn nghĩ cái từ R này là relevant ấy, có nghĩa là liên quan. Chẳng hạn như là cái mục tiêu nó có liên quan sát đến mình hay không. Ví dụ như là mình có mục tiêu là để cho mình khỏe mạnh hơn chẳng hạn, do vậy mình muốn giảm cân, thì nó liên quan sát sườn đến mình. Nhưng mà đôi khi mình tạo ra mục tiêu nó lại không có trong tầm kiểm soát của mình. Chẳng hạn như là mình đặt mục tiêu để cho con gái của mình được điểm 10 tiếng Anh chẳng hạn, thì cái mục tiêu đấy nó không thực sự liên hệ với mình ấy. Nó có liên hệ với con gái của mình, nhưng mà nó không phải là cái mục tiêu mà mình có thể kiểm soát được 100% ấy. Mình chỉ có thể kiểm soát được nhiều nhất là 80% là mình giúp cho con học thôi, chứ mình không thể nào mà kiểm soát được cả 100%. Và đấy nên là mục tiêu cho em gái đấy, chứ không phải là mục tiêu cho mình. Thì đấy là một trong những cái ví dụ nếu mà bạn muốn sử dụng cái chữ R, chữ R này là realistic hay là relevant. Cuối cùng với chữ T là time bound, có nghĩa là khi bạn lập ra một kế hoạch thì mình nên có cái deadline rõ ràng. Chẳng hạn trở lại cái ví dụ giảm cân ban đầu, thì cái ngày mà mình đứng lên cân và nhìn thấy cái con số 50kg nhìn lại mình ấy, thì nó là ngày nào cụ thể. Ví dụ như là ngày 1 tháng 11 năm 2023 chẳng hạn. Đấy thì mình cho mình khoảng độ 3 tháng để mình có thể giảm được cái trọng lượng trở về cái con số mà mình thấy phù hợp nhất. Thì đấy là ví dụ làm sao bạn có thể tạo ra một cái mục tiêu mà nó rõ ràng, nó cụ thể, nó rất là thực tế, để mình có thể đo lường được, kiểm định được và mình có thể đạt được ở trong tầm tay của mình. Đấy là SMART Goal. Thì trong cuộc đời đi làm của mình ở cả Mỹ và Việt Nam thì mình đã từng phải lập mục tiêu theo kiểu SMART Goal này rất nhiều lần. Và thậm chí khi mình ở vị trí quản lý thì mình yêu cầu những bạn ở dưới quyền của mình cũng lập kế hoạch theo SMART Goal nhiều lần. Nhưng bản thân mình cảm thấy là nó cũng có rất nhiều thứ bất cập. Chẳng hạn như là bởi vì cái mục tiêu nó rất là cụ thể và nó rất là thực tế, cho nên là đôi khi mình cảm giác nó như một cái checklist ấy. Mình tạo ra được một cái mục tiêu này nó rõ ràng cụ thể, mình có thể cầm nắm được, mình thấy là chắc chắn mình đạt được an toàn ấy, nên mình check
Đạt được rồi, ok. Nó không thực sự là nó thử thách mình để mình lập ra một cái mục tiêu mà nó có cái tính thay đổi lớn cho bản thân mình cũng như là cho doanh nghiệp hay là cho tổ chức của mình. Cái vấn đề thứ hai là đôi khi bởi vì nó rất là khô ấy, tất cả mọi thứ đều logic, đều thực tế, đều rất là cụ thể ấy. Nên mình không có cảm giác là mình có cảm xúc trong đấy. Mình không có cảm giác là mình tạo ra cái mục tiêu này để giúp cho tổ chức của mình, nhưng mà ở trong đấy mình cũng có thể phát triển cho cái ước mơ của mình, ở trong cái ước mơ của tập thể, ở trong ước mơ của tổ chức, của doanh nghiệp chẳng hạn. Thì đôi khi cái sự mất kết nối giữa mình và tổ chức của mình khiến cho cái mục tiêu nó trở nên lỏng lẻo và nó không có tính truyền cảm hứng để khiến cho mình lập mục tiêu này rồi mình lập mục tiêu tiếp, mình làm việc vì một cái gì đấy nó lớn hơn chính bản thân mình. Thế do vậy mình gần đây mới tìm hiểu được một cái phương pháp khác có tên là Heart Goal. Heart Goal là phương pháp được xây dựng bởi một nhà lãnh đạo và người làm kinh doanh khá nổi tiếng, tác giả sách bán chạy có tên là Mark Murphy. Thì ở trong template mình có để phần nguồn lực phía dưới đường link đến cuốn sách của anh ấy nói về cái ý nghĩa của Heart Goal. Nhưng mà tóm tắt ấy, thì Heart Goal bao gồm thứ nhất là H có nghĩa là heartfelt. Heartfelt có nghĩa rằng là khi mình lập ra một cái mục tiêu ở đấy thì bản thân mình cảm thấy rằng là nó chạm đến trái tim của mình. Giống như cái câu nói rằng là điều gì khiến cho trái tim bạn ca hát ấy. Một cái mục tiêu ở đấy mà nó rất là cảm xúc, nó khiến cho mình nghĩ đến là mình thấy wow, mình cảm thấy là mình rất là muốn thực hiện điều này. Nó tiếp thêm sinh lực, nó như bơm máu vào trái tim của mình. Thì đấy là một cái mục tiêu mà heartfelt. Tiếp theo A là animated, có nghĩa là sinh động, sống động. Chẳng hạn khi bạn nghĩ về cái mục tiêu đấy thì bạn nhắm mắt lại thì trong đầu bạn có hiện thực rõ ràng. Khi mình đạt được mục tiêu đấy thì mình như thế nào, mình đang làm gì, mình đang ở đâu, ở thời điểm nào, mình cảm thấy ra sao khi mình đạt được điều đấy, cái mục tiêu đấy nó trông như thế nào. Ví dụ như là một cái xe ô tô chẳng hạn thì màu sắc nó ra sao, cái cánh cửa nó mở ra thế nào, mùi của nó như thế nào, và mình khi lái cái xe đấy thì mình cảm thấy ra sao, mình cảm thấy có tự hào không, mình có cảm thấy xứng đáng để có cái xe đấy không. Thì cái animated này nó giúp cho mình rất nhiều trong quá trình mình thực hiện ước mơ của mình. Bởi vì nếu mình có thể hình dung trong đầu của mình cái ước mơ thì mình sẽ nghĩ về cái hình ảnh đấy hàng ngày, thì não của mình nó sẽ vận động suy nghĩ rằng là ngày hôm nay mình phải làm gì để cho tương lai của mình thực hiện được ước mơ này. Thì ở trong một số cái video khác, ví dụ như là routine buổi sáng chẳng hạn, hay là video về xây dựng cuộc sống trong mơ, thì mình có giới thiệu một cái phương pháp mà mình vẽ ra ước mơ của mình ấy, thì chính là thực hiện cho cái A này, tức là animated. Tiếp theo là chữ R, require. Ở trong cái phân tích về Heart Goal á, thì cái mục tiêu mà nó khiến cho mình cảm thấy là mình bắt buộc phải làm cái điều này, làm điều này là cần thiết, không làm cái điều này thì mình không thể chịu được, không thể sống được, mình nhất thiết mình phải làm cái điều này. Nó liên quan đến mạch máu, liên quan đến sự sống, liên quan đến những cái bước tiếp theo cần thiết trong cuộc sống của mình, thì nó mới có cái động lực để mình bắt buộc phải làm cái điều đấy. Đây chính là cái điều mình nghĩ là nó rất là khác với cái SMART goal á. Tại vì đôi khi trong quá trình mà mình làm ở doanh nghiệp hay là tổ chức công ty cũng thế thôi, mình có những cái mục tiêu mà ok, đạt được thì tốt, không đạt được thì cũng không sao. Thế nhưng mà nó là cái mục tiêu an toàn ấy, cái mục tiêu mà mình để ở đấy và mình đạt được thì coi như là checklist ấy. Thì cái require ở trong Heart Goal ấy, nó khiến cho mình thấy được cái tầm quan trọng, sự urgency, sự cần thiết, cái sự nhất thiết phải làm cái mục tiêu này cho mình, cho chính bản thân mình, chứ chưa nói đến những cái tập thể khác. Thì nó là cái mục tiêu mình nghĩ rằng là nó sẽ giúp cho mình có cái động lực từ bên trong lớn hơn. Cuối cùng là chữ D, có nghĩa là difficult. Thì nếu mà dịch ra tiếng Việt là khó hoặc là khó khăn, nhưng mà đừng nghĩ rằng là nó không nhất thiết là sự khó khăn, mà có thể là nó là một cái challenge, một cái thử thách để cho mình xem là cái mục tiêu đấy nó có khiến cho mình phải ra khỏi vòng an toàn của mình để thực hiện hay không. Thì đấy mới là cái mục tiêu mà theo mình là đáng để theo đuổi, bởi vì nó giúp cho mình có sự trưởng thành, có sự thay đổi, có sự phát triển sau quá trình mình thực hiện cái mục tiêu đấy. Cái điều này nó rất là khác với cái SMART goal. Như mình đã nói từ ban đầu là sẽ có rất nhiều trường hợp mà khi bạn tạo cái SMART goal này cho nhân viên á, thì nhân viên họ sẽ chọn những cái mà trong tầm với, bởi vì nó thực tế, bởi vì nó cụ thể theo đúng tinh thần của SMART goal. Nhưng mà đối với Heart goal á, thì bạn sẽ khuyến khích cá nhân mình và nhân viên của mình hay là cấp trên của mình đặt ra những cái mục tiêu mà nó khiến cho mình nghĩ rằng làm được cái điều này thì nó không dễ, nhưng mà mình nghĩ rằng nó vẫn ở trong cái tầm với và mình có thể phát triển bản thân
để mình đạt được cái mục tiêu này. Mình muốn cái mục tiêu này nó giúp cho mình ra khỏi vòng an toàn, để không chỉ là đạt được cái mục tiêu này là một cái checklist, mà nó là một cái mũi tên đi lên cho sự nghiệp của mình, cho cuộc sống của mình, cho con người của mình. Thì đấy là cái mục đích lớn nhất của cái hard goal này. Tức là nó rất là emotional, nó rất là tình cảm, nó đánh vào cái trái tim và suy nghĩ cá nhân của mình, điều mà SMART goal thiếu. Và nó hướng đến cái transformative, tức là mình thay đổi bản thân thông qua cái việc mình thực hiện cái mục tiêu này. Vậy giữa SMART và HARD thì cái nào mình nên làm, cái nào mình không nên làm? Thì cá nhân mình nghĩ rằng là mình nên tận dụng cả hai. Trong trường hợp cái mục tiêu của mình là cái mục tiêu mà ngắn hạn, mục tiêu mà cần sự rõ ràng, có thể đo lường được, thực tế nhất và ngay lập tức hoặc là ngay trong vòng 1, 2 tháng, 3 tháng tới, thì mình có thể sử dụng phương pháp SMART để mình có thể đo lường được cái tiến độ của mình tới cái mục tiêu của mình. Đấy là một kiểu. Nhưng mà nếu bạn đang đứng trước một cái mục tiêu dạng khác, một cái kiểu khác, chẳng hạn như cái mục tiêu mà nó mang tính phát triển bản thân, mục tiêu mà nó lâu dài, dài hạn, mục tiêu mà nó khiến cho bạn nghĩ rằng là mình nói cái mục tiêu mà mình rất là muốn làm, nhưng mình biết là nó có thể tốn thêm thời gian, mình biết rằng là nó có thể sẽ hơi bị khó khăn, nó sẽ đòi hỏi nhiều hơn ở cái phiên bản hiện tại của mình, thì khi đấy bạn có thể sử dụng hard goal, bởi vì nó sẽ thúc đẩy cho mình ra khỏi vòng an toàn của mình ước mơ lớn hơn và mình nghĩ dài hạn hơn, và nó gắn với cái cảm xúc của mình hơn. Khi mà mình có cảm xúc của mình trong đấy á, thì mình sẽ dễ dàng là mình thực hiện được những cái mục tiêu nó khó hơn. Như mình nói là một mũi tên đi lên để khiến cho mình cảm thấy sau khi mình thực hiện cái mục tiêu này là cuộc đời của mình cũng thay đổi theo một cách nào đấy, hoặc là mình học hỏi được cái gì đấy để nó tạo bước ngoặt tiếp theo của mình. Thì đấy là nơi mà bạn có thể sử dụng cái phương pháp HARD. Vì mình khuyến khích sử dụng cả hai phương pháp, thì do vậy trong template mình có xây dựng cái phần phía dưới, cái không gian cho các bạn có thể lập ra kế hoạch theo cả hai phương pháp. Và bạn có thể thử, ví dụ như là một cái mục tiêu bạn có thể thử viết theo cái phương pháp SMART, sau đó lại viết tiếp theo cái phương pháp HARD, xem nó khác như thế nào và cái nào phù hợp với mình. Và hãy qua thử nghiệm xem là thực tế thì cái phương pháp nào mà tốt hơn. Template này hoàn toàn miễn phí, bạn có thể duplicate ở trên Notion, hoặc là nếu bạn chưa có tài khoản Notion thì mình sẽ để đường link phía dưới cho các bạn đăng ký miễn phí. Còn nếu các bạn không muốn viết mục tiêu của mình trên Notion thì mình hy vọng là cái bài hướng dẫn này cũng như cái ví dụ trực quan trên template này sẽ giúp cho các bạn có thể xây dựng được kế hoạch cho mục tiêu của mình rõ ràng hơn và thực hành nó. Nếu các bạn đã từng thực hành theo template của mình thì hãy comment phía dưới cho mình biết bạn nghĩ thế nào về hai phương pháp này, và đâu là phương pháp mà bạn nghĩ sẽ phù hợp hơn cho riêng bạn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Hẹn gặp lại. Bye!